Chào chú. Chào Nguyên, chào con. Xin phép chú tự giới thiệu ạ. À, tôi tên là Nguyễn Văn Thôi, à, quê ở Đà Nẵng, Việt Nam. À, ngày xưa tôi là lính hải quân. Bây giờ thì tôi đang ở Calgary, Alberta, Canada. Yeah. Cái hồi mà trước 30 tháng 4 75 đó thì là cuộc sống của chú lúc đó là gì? Lúc đó tôi là lính hải quân. Chú đi lính lúc đó lâu chưa? Tôi đi từ năm 79 cho tới 69 cho tới 75, hải quân miền Nam. Lúc đó là chú mấy tuổi? 18. Gia đình chú vẫn ở Đà Nẵng hả chú? Gia đình tôi vẫn ở Đà Nẵng. Xong rồi chú có mô tả được cái cuộc sống của chú lúc đó không? Tức là cô nói là sau 75. Không, trước Trước 75 đó. 75 nha. Trước 75 thì gia đình tôi sống bình thường, vâng. Không có gì không có gì quan trọng xảy ra hết. Chú có nhiều anh chị em không ạ? Tôi có 4 anh chị em nha, 2 trai và 2 gái. Và họ ở Đà Nẵng. Vâng, họ vẫn ở Đà Nẵng. Và ba mẹ của chú lúc đó làm gì? Ba mẹ tôi chỉ là người làm nông thôi, không có gì hết. Xong rồi khi mà 30 tháng 4 vô đó thì là cuộc sống của chú nó thay đổi như thế nào? Nói cái này nó hơi dài dòng một chút, bởi vì là một người lính của Việt Nam Cộng Hòa trước đây, thì khi 30 tháng 4 75 vô thì những cái sự thật nó xảy ra, nó làm tôi cũng rất là khó chịu. Thứ nhất là về vấn đề tinh thần. Ví dụ như tôi có một cái đôi giày lính ngày xưa và một đôi găng tay còn lại, tôi đem về với mảnh đất ở ngoài trước nhà. Trước cái nhà của tôi có ông già có một vài sào đất. Tôi ra tôi cầm cuốc, tôi cuốc đất gọi là đất rang. Tôi đau chân quá, tôi mang đôi giày và tôi lấy đôi găng tay tôi đeo tay để tôi làm. Nhưng mà người ta cho tôi rằng tại sao tôi phải sử dụng những cái đó giống như cái bọn tư bản. Họ đưa tôi ra ngoài phường, tôi mới cảm thấy rằng người ta nói quê hương mình đã hoàn toàn giải phóng rồi mà, miền Nam đã được miền Bắc giải phóng, nhưng mà tại sao sự thật nó lại thấy khó chịu như vậy. Thì kể từ hôm đó ba tôi có nói rằng con có nói gì thì con nói, con phải coi chừng lời ăn tiếng nói của mình. Và tôi đã thấy từng người của bạn bè tôi lúc đó, người thì đi chỗ này, người đi chỗ khác, người thì bị bắt một cách vô lý quá. Tôi cảm thấy đây có phải là một tự do thật sự như người ta đã nói là tự do và dân chủ không? Thật sự miền Bắc, theo tôi, nếu họ chưa sống ở dưới thể chế tự do, họ không biết tự do là gì hết. Nếu anh chưa ăn một cái món nào đó thì anh không có cảm thấy cái vị của món đó nó như thế nào. Cũng giống như là tự do dân chủ, anh phải sống anh mới nếm được cái tự do và dân chủ đó. Chính miền Bắc chưa bao giờ có tự do dân chủ. Và tôi cảm thấy rằng, sau đó tôi chiêm nghiệm rằng sau 30 năm đất nước của mình chiến tranh, không một người dân Việt nào bỏ nước ra đây hết. Nhưng mà tới khi mà họ vô miền Bắc á, thì miền Bắc bỏ hết để vô miền Nam. Rồi đến khi 75, năm tư thì là như vậy. 75 khi mà họ vô miền Nam á, thì đồng bào Việt Nam mình lần lượt bỏ nước ra đi. Không những chỉ miền Nam mà còn có miền Bắc cũng ra đi nữa. Thì cái đó có phải sự thật rất đau lòng, ai cũng thấy. Tại sao trong chiến tranh cả ngàn người chết mỗi ngày, không một người dân Việt mình bỏ nước ra đi. Người dân Việt mình rất yêu tự do, rất yêu đất nước. Nhưng thật sự lý do gì đã làm họ phải ra đi? Và kể từ ngày đó tôi không dám nói gì hết. Tôi không dám làm những cái điều gì tôi muốn làm, bởi vì tôi biết cho đến bây giờ cũng vẫn bị nữa, chứ không phải như ngày đó. Nếu nói lên những cái sự thật nào đó, cho dù là sự thật, nhưng họ vẫn phải bị những cái mà vô lý. Thành thử tôi không thể sống được như vậy. Tôi phải quyết định rằng tôi phải làm sao để tôi thoát khỏi cái này. Và lúc đó, ngay những lúc như vậy đó,
tôi tìm một miếng đường để mà tôi, khi mà tôi cuốc đất tôi mang dài đó, tôi tìm một miếng đường để mà tôi ngậm vô để cho nó mát người tôi, nó có chất ngọt để tôi cuốc đất rang cho ông già tôi, gọi là đất rang, tức là cuốc xuống là lật lên từng miếng bự vậy này. Nếu mà không mang dài là nó mắt cá chân của mình nó lọt xuống đó là nó sẽ bị trầy trụa liền. Họ đưa tôi ra họ nói là tôi vẫn theo bộ tư bản cuốc đất mà mang dài và mang găng tay. Tôi nói các anh nhìn lại đi, miền Bắc mẹ chị bây giờ tôi coi trên truyền hình đó, họ quấn vải từ dưới chân lên tới trên vế để người ta bảo vệ cái chân của họ, để người ta đi cấy lúa. Thì đây cũng là cái công cụ sản xuất nó tốt hơn. Tại sao các anh phải đưa tôi ra để nói những cái điều như vậy? Tôi rất buồn. Tôi yêu đất nước tôi, nhưng tôi không thể sống. Tôi yêu đồng bào tôi, nhưng mà tôi không sống dưới một cái thể chế mà ngoại lai, chủ nghĩa cộng sản. Cho tới bây giờ đã hết rồi. Ngày xưa nó còn đó, nhưng chủ nghĩa đó không đem lại sự tự do và no ấm cho đồng bào của mình được. Từ đó tôi phải ra đi. Lúc đó là chú có phải đi cải tạo không ạ? Không, tôi không cải tạo cô, bởi vì tôi chỉ là lính thôi. Nhưng mà bạn bè chú trong hải quân cũng phải đi ạ? Rất nhiều, gần như là, mà ngay cả cái dù là lính về đó, nhưng mà nếu mà có ai nói những cái lời gì có vẻ hơi xúc phạm, dù cho đó là sự thật, người ta vẫn đi cải tạo như thường. Cái cách mà kiếm ăn kiếm sống lúc đó nó có khó khăn cho gia đình chú không? Gần như không có cái công việc nào, bất cứ công việc nào mà cô dính tới chính quyền cũ. Các em cho dù học rất giỏi cũng cho đến bây giờ vẫn bị. Cho đến bây giờ nếu các em mà có học giỏi cái nào, nhưng lý lịch của các em ở bên đó vẫn còn ảnh hưởng nữa, thành thử là rất là khó khăn. Thành thử gia đình của chú lúc đó là kiếm sống như thế nào? Thì ông già mà cái mảnh vườn ở đằng sau vườn á, thì nó vẫn còn đó, trồng cà, trồng rau, nuôi một vài con gà. Nhưng mà đôi khi một vài con gà họ cũng hỏi rằng gia đình nuôi bao nhiêu con gà, bao nhiêu con heo, bao nhiêu con vịt. Rồi tháng tới họ lại hỏi lại là bây giờ có còn không, muốn ăn thì cũng phải giấu con, mấy đứa con cháu nó đi học, mà làm gà làm vịt ra ăn thì nó lại nói nó ăn này kia nọ, thì người ta phải nói tại sao làm ăn. Nghe một vài lời như vậy tôi cảm thấy đau lòng lắm. Thành thử là tôi không thể chấp nhận được, bởi vì mình đã sống ở dưới thể chế tự do, mình biết tự do dân chủ là thế nào. Rồi khi mà chú đã quyết định cần ra đi đó, thì là chú dàn xếp như thế nào hả chú? Hẹn với một số người bạn, và tôi là cái người thì cũng về hải quân thì tôi cũng biết chút, rồi người ta sắp xếp tàu bè rồi cũng hẹn nhau đi vậy. Năm này là năm nào ạ? Vào năm tháng 5 năm 78, tháng 6 năm 78 có. Lúc đó là cái tàu thì là chú kiếm ở đâu ra? Cái tàu đó của một cái anh em làm ở dưới công ty vật liệu, họ lấy họ đi, rồi họ hẹn với một số người từ bên ngoài ra bên ngoài đó, rồi chuyển qua tàu đánh cá. Bao nhiêu người đi tất cả? 12 người. 12 người đi. Cái tàu to không ạ chú? Rất là to. Lúc đó chú có gia đình mà đi theo không? Không, chỉ có một số bạn bè, tức là quen biết từ những ngày trước hoặc là sau này, rồi hẹn nhau để ra đó mà đi thôi. Chú tả cho cháu cái cuộc hành trình của chú được không? Cái từ ngày đầu đi ra, cái lúc đó là Việt Nam mình và Trung Quốc vào năm 78 thì đang có những cái xáo trộn của hai bên. Thì đừng đi Hồng Kông, nhưng mà không anh em nói là không nên đi qua đó, bởi vì nó sẽ có những cái phiền toái, mà bởi vì nó đi ngang những cái hòn đảo mà Hải Nam rồi kia đó, thì nó lại bị ảnh hưởng của Trung Quốc. Thì anh em quyết định đi Phi. Chú ra đi từ miền Trung, từ Đà Nẵng hả? Từ Đà Nẵng. Anh em quyết định đi Phi. Thì trên đường đi Phi thì anh em qua bên đó rồi chuyển qua cái tàu đánh cá. Thì cái tàu kia thì gửi trở về, bởi vì cái tàu kia thì nó
cái máy nó không có được tốt lắm. Rồi, thì khi đó đi chừng cỡ 2 đêm 3 ngày thì anh em nói là tại sao tới bây giờ nó vẫn chưa tới Phi quyết định, không 3 đêm 4 ngày tới Phi thì anh mới quyết định nói thôi bây giờ để mình coi lại, chứ nếu như thế này mà nếu mà nó đi lạc cái độ mà nó đi tăng cao lên nữa đó, thì nếu mà từ Đà Nẵng mà đi qua Phi thì đi chừng khoảng đi thẳng thì khoảng 70 độ theo cái la bàn biển đó. Nhưng mà lúc đó anh em sợ là gió nó thổi như thế nào không biết, thì set up nó khoảng 80. Thì nếu mình gió mà nó thổi từ bên hông trái của màn tàu á, thì nó sẽ tăng cái độ nó đi xuống 90, 100 gì đó, thì nó sẽ đi qua tới bên Úc luôn, Australia luôn. Thì anh em mới thấy là đây là cái vấn đề, nếu mà nó đi qua Australia thì nó cả là một vấn đề mấy tháng có thể là chết trên tàu. Thì tôi mới quyết định là nói anh em thôi tắt máy tàu. Khi mà tắt máy tàu á, thì anh em tôi nói là 2-3 ngày tôi cũng mệt, tôi muốn nằm ngủ. Thì anh em mới nói rằng nếu vậy thì làm sao mà anh em biết được cái phương hướng và cái này kia. Thôi thì bây giờ gió nó đang thổi màn tàu phía bên phải thì nó sẽ thổi ngược về, thì nếu có thể thì mình đi về phía bắc của Phi thì cũng không sao, nó rất còn xa, nhưng mà để đi về phía nam á, thì nó sẽ đi xuống đi qua luôn bên Australia. Anh em cứ tắt đi, khi nào mà thấy núi thế mình thì nói tôi. Thì anh em mới nói rằng làm sao mà để biết như thế này kia. Tôi nói là cái chân trời mà khi mà mình thấy được chân trời đó, tức là ở đó hoặc là mây hoặc là núi. Nếu núi thì cái dạng của nó sẽ không thay đổi trong vòng 1 tiếng đồng hồ, vẫn thấy cái dạng giống nhau. Còn nếu là mây á, thì trong vòng vài tiếng, trong vòng nửa tiếng thì cái dạng mây nó sẽ thay đổi cái hình dạng của nó, thì biết nó là mây, thì mình không nên chạy về hướng đó. Thì hoặc là nếu mà lâu quá thì kêu tôi thức dậy, thì anh em thấy dạng thấy núi rồi kêu tôi thức dậy, tôi đứng tôi nhìn thì tôi nói là đúng núi. Lúc đó thì anh em cùng nhau hát mà không ai ngờ hết, vậy mà đi nối vòng tay lớn rồi quê hương Việt Nam, quê hương ngạo nghễ, rồi ôm nhau một vừa hát vừa khóc. Thì sau đó khoảng 2 tiếng đồng hồ thì anh em tới cái đảo Iba Jambalet của Phi, và chúng tôi được người Phi họ tiếp đón, nhưng mà tại vì cạn quá không thể vô bờ được, anh em mới 5 người tình nguyện nhảy xuống bơi vô. Cho hỏi thêm là tại sao mà thứ nhất là đi như vậy là từ cái ngày mà ra đi cho tới cái ngày tới Phi là bao nhiêu ngày, bao nhiêu đêm? 4 đêm 5 ngày. Mà tại sao mà chú lại khuyên là tắt máy? Tại vì lúc đó mình không còn biết mình ở đâu hết. Nhưng mà nếu mà đi tiếp nữa thì sợ hết dầu. Anh em còn chỉ đâu khoảng 60 hay 80 lít dầu vậy thôi. Tự đi tiếp thì mình sẽ không biết đi về đâu. Thôi thì tắt máy thả trâu đi. Và lúc đó cái gió nó đang thổi phía bên mặt phải của hông tàu, trước mũi phía bên phải. Thành thử ra nếu mà thả trôi thì nó sẽ trôi về hướng cao hơn của Philippines, thì nó không lạc ra để đi qua bên Úc. Rồi chú kể tiếp là với lúc đó là chủ là cái người mà coi như là lái tàu đó hả? Thì cái compa trên tàu rồi kia thì chú trong hải quân thì chú cũng biết, một số anh em bên đó họ cũng biết, nhưng mà rồi họ hội ý với chú rồi mình cùng quyết định nha. Và lúc đó là kiểu mà nhiều người ở trên tàu là người hải quân, họ có kinh nghiệm đi biển là không chứ? Chỉ có thêm một người hải quân nữa thôi với chú, nhưng mà anh đó thì ảnh chỉ là người bạn bên ngoài thôi, ảnh cũng không có ấy nhiều nha. Thành thử lúc đó là chú có la bàn, chú có bản đồ không? Chú có bản đồ không? Cái bản đồ thì cái bản đồ chính đó, thì nó có đó, rồi mình đặt cái la bàn mình để đó thì mình biết là từ ở Đà Nẵng nếu muốn đi Phi thì đi bên bao nhiêu độ, đi ngay ở giữa có.
Xong rồi chú kể tiếp đấy là khi mà chú tới Phi Lục Tân thì như thế nào, khi mà anh em nhảy xuống dưới Bơi vô sông thì 5 người thì cái tàu đó nó cách xa là khoảng 30-40 thước phía ngoài, nước cạn quá không vô được. Thì sau đó thì chiếc tàu nó bị chìm. Anh em vô rồi thì tàu bị chìm thì vô gặp các người an ninh của Phi. Họ đem vô cái đảo Iba Zampalac, thì ở đó 21 ngày. Thì họ cũng hỏi một số vấn đề làm gì rồi cái họ rất là người Phi cũng họ very nice, rất là tốt. Họ cũng rất là thành thật. Thì sau đó 21 ngày họ trở lên Mandaluyong của Phi, nó gần ở Manila. Tại sao mà cái tàu nó chìm ạ lúc đó? Không biết tại sao, nhưng mà sau đó họ cho biết là cái tàu nó chìm. Mà rồi sau đó rồi họ cho xe tới câu lên, rồi họ nhờ chú coi lại cái máy để họ sửa lại, rồi đó họ làm gì đó mình cũng không biết nữa. Tình cờ nó chìm thôi hả? Hay là nó đã rồi? Có thể là vô đó rồi nó bị dính cái lường ở dưới đất, rồi sóng biển nó dập thì nó chìm. Xong rồi cái lúc đó là cái đảo đó khi mà chú đáp vô thì là nó không đã có cái trại tị nạn nào hết ở đó. Chỗ đó gần như chỉ có 10 mấy người chú ở đó thôi, không có ai hết. Và ở nơi khu đó là có người dân họ ở không ạ? Có. Lúc đó là cũng ở vòng ở đó cũng có, nhưng mà mình thì là ở trong căn cứ của an ninh. Họ giữ mình trong đó, thành thử mình không có ra ngoài. Khi nào mà họ đem gạo với là cá hộp cho mình, vậy thôi. Khi nào đi đâu thì họ đem xe vào họ chở mình đi. Họ muốn mình đi làm giấy tờ hoặc là gì đó thì họ đem xe vào họ chở mình đi. Lúc đó là chú không có được cậu mà tản mát đi xung quanh đi mà thăm chỉ ở bên trong đó, chỉ ở bên trong thôi. Xong rồi sau 21 ngày thì họ chở cho chú tới trại tị nạn Mandaluyong của Phi, cách đó 5 tiếng đồng hồ, 5 tiếng rưỡi đồng hồ. Cái đó là cái đảo hay là lái xe? Từ ở chỗ Iba Zampalac họ chở xe mình lên thẳng Mandaluyong là 5 tiếng rưỡi. Ở đó là có trại hả chứ? Cái trại Mandaluyong là cái trại chính của người Việt mình. Toàn bộ các đảo khác chuyển về đó trước khi đi tị nạn. Chú mô tả cái điều kiện sống ở nơi trại đó không? Rất là phức tạp. Khi mà vô đó rồi đó thì nó chỉ có một cái trại chính, mà cái trại đó nghe nói là hồi trước là người Phi họ dùng cái đó để họ tải những người bị thương trong cái chiến trận trước đó, lâu lắm rồi. Một cái trung tâm nó cũng chứa được 100-200 người gì đó. Rồi đa số là giống như chúng tôi tới, họ cho chúng tôi một cái căn phòng. Không phải là căn phòng, nó vào đằng sau có bếp, tức là trải đồ dưới đất nằm sát vào với nhau. Thì 10 mấy anh em ngủ chung đó. Nhưng mà rồi tôi mới quyết định là không được, thấy một số cụ già với lại trẻ em tới sau, thì chúng tôi mới bàn với nhau thôi thì để cho, tức là tôi vẫn nói gia đình đó là gia đình bác sĩ Bình, hai vợ chồng với 3 đứa con nhỏ. Thì tôi mới nói là thôi anh em mình ra ngoài ngủ đi, cho mấy cháu nó vô nó ngủ. Thì anh em đồng ý. Khi ra ngoài rồi thì chúng tôi nói tại sao mình thấy một số gỗ mà họ đi ngoài kia nó bỏ khắp nơi, thôi thì đi anh em mình đi kiếm. Nếu mà còn miếng gỗ nào thì lấy hết lại, chắc ở đó. Xong rồi anh em mới xuống cái chỗ mà những cái căn lều ngày xưa mà họ làm cái chỗ để mà dưỡng thương đó, để cho nghĩa là những người bị thương về đó ở đó. Bây giờ họ tháo rồi họ li hết đóng lại đó, nhưng mà nó dài lắm, mà tự mưa nó không mục được. Chúng tôi mới kéo hết ra, lấy đồ cắt thành những cái miếng, ví dụ như 8 feet, 12 feet, 6 feet rồi gì đó. Thì anh em mới nhờ có một cái anh kia, anh có gia đình bên Mỹ, gửi về cho ảnh một ít tiền, ảnh mới cho chúng tôi 100-200 peso vậy đó. Chúng tôi mới lên đi mua vít về ráp lại thành chỉ cái mái vậy thôi. Xong rồi đóng một cái bột cao tới đầu gối, 10 mấy anh em nằm hết trên đó. Rồi sau đó anh ở trong đó mới thấy như vậy thì mới nhờ chúng tôi tiếp tục làm hết
như vậy đó, chỉ là cái mái slot vậy, rồi dài các anh em nằm trong đó ngủ, tức là mưa gió thì nó vô. Thì ở Phi họ có cho chúng tôi những cái màn cũ mà bằng vải, thì chúng tôi đóng gỗ lại để che nó xuống, để cho khỏi gió nó vô, trong thôi mưa nó tạt vô nhé. Thì người Phi họ rất là hiền hòa nhé. Cho con hỏi thêm là cái căn nhà đầu tiên mà chú nhường lại cho cái bác sĩ đó, cái đó là coi như là giống như là barracks, người ta xây dựng đàng hoàng, xây dựng xi măng người này ta kia, làm bằng cũng xi măng đúc đàng hoàng, nhưng mà nó trống hết. Thì rồi vô trong đó, rồi cái người này ở chỗ này, người kia ở chỗ kia, chia góc rồi mà nằm thôi, chứ nó không có ngăn phòng. Ở đầy rồi. Ở đầy. Lúc đó là một cái căn như vậy là ở khoảng bao nhiêu người? Cái nhà lớn nhất thì hình như cũng khoảng vài trăm người á, còn đa số là chỉ ở quanh sau hè, ở đằng trước rồi này kia, tức là người ta tự động người ta kiếm đồ người ta che nhá. Còn chúng tôi thì 12 anh em thanh niên từng tử là làm riêng ra, kiếm cái chỗ cho nó khuất làm riêng ra, rồi làm thêm cho những người khác ở nữa. Vậy cái mái là chú lấy từ chẳng hạn như tấm vải của cái tent ngày xưa, cái lều lính như vậy, lều lính ngày xưa như cắt ra xong rồi cái chữ ấy. Mà cái lều lính lúc đó là mình dựng lên không được hả? Không được, thì không có khung nữa. Nhưng mà nó chỉ là những tấm vải người ta gỡ hết rồi, người ta rạch bỏ rồi người ta quăng đóng lên, nhưng mà nó stay in the bottom, thì nó long time, nó không có rotten. Xong rồi còn khung thì là chú cột thì là chú lấy gỗ, xong rồi cái chú viết lượm bamboo, lượm wood, lượm dây rồi về nó chỉ ra mà làm cho cái slot để cho nó đủ để cho nó che nắng che mưa vậy thôi nha. Còn mỗi lần sắp hàng mà lấy đồ ăn là nó phiền toái lắm. 12 anh em mà họ cho 4 cái hộp với là 4-5 cái trứng, mỗi người thì một lon gạo mà cho một ngày. Thì tôi cá nhân tôi thì cái buổi sáng tôi xách quyển sách tôi ra, tôi nằm ở dưới cái tượng của cái nhà thờ đó, là tôi cứ nằm ở đó. Rồi nó có một cái ông đó, ông sửa xe ở đó, nhờ tôi viết về máy, thành thử là tôi ra đó tôi đứng chơi, thì mấy ổng đôi khi giúp ổng, rồi ổng cho tôi ấy, rồi tôi đem về tôi cho mấy đứa anh em trong nhà. Mà khi mà cái tàu đánh cá họ đi với chúng tôi thì có 3 em nhỏ đi trên đó nữa, thì tôi đem về tôi cho mấy em đó, và tôi nhường cái phần ăn của tôi lại cho mấy em kia. Thì cái dây mà cột quần thì càng ngày lấy cái dây mà bảo bố không có cái nịt, cứ mỗi vài ba ngày thì tôi lại phải thắt nó vô thêm một tí nữa. Nước thì muốn tắm thì phải xếp hàng khoảng vài trăm người mới tới phiên mình lấy được 1 gallon, chỉ muốn gội cái đầu thôi. Lúc đó là cái trại bao nhiêu người chứ có nhớ? Tôi nghĩ chắc khoảng gần cả ngàn, 700-800 gì nữa. Mà sao chú ở đó bao lâu? Tôi ở đó từ tháng 6 cho tới tháng 4 năm tới chú mới đi. Mà như vậy thì là ban ngày thì chú làm cái gì, chú sinh hoạt, và chú làm cái gì để cho nó qua giờ? Chú giúp những người, chú nói với một vài ba anh em cho nó biết làm đồ, thì đi làm che chỗ này chỗ kia cho người ta ở, giúp người ta đấy này kia. Anh em 13 người mà đa số là pilot rồi trước. Rồi ở trong army cũng có nữa, anh em rất là xông xáo, anh em làm chuyện này, đi thông dịch, đi help những người mà không có chỗ ở, làm những cái công việc đó để giúp nhau mỗi ngày. Rồi khi mà rảnh thì tôi là cầm quyển sách tôi ra, tôi nằm ở dưới cái nhà thờ đó, cái tượng đó, tượng Đức Mẹ gì đó, thì tôi nằm ở đó tôi đọc sách. Thì tôi giúp cái ông mà sửa xe ở đó, ông cho tôi ăn. Đôi khi ông mua cái này cái kia, mì gói rồi ông cho tôi ăn. Tôi nói nếu mà chú không về thì mấy đứa con nói với 3 đứa nhỏ, mấy đứa con ăn phần của chú đi. Là ông người Phi hả? Ông người Phi, ông sửa xe. Nhưng mà tại vì tôi biết về máy móc thì tôi giúp ông, tôi sửa nên ông cho tôi ăn. Rồi lúc đó là có mấy cái phái đoàn từ mấy cái nước khác nó tới nó phỏng vấn chứ không? Có. Thật sự thì cũng đông quá thì cũng chưa phỏng vấn.
Nhưng mà tôi thì lại tôi muốn đi Canada, tôi không muốn đi Mỹ. Tại sao ạ? À, cô cũng biết là một người lính, khi mà ally họ withdraw rồi đó, đồng minh họ rút lui như vậy đó, những người lính như chúng tôi, cho dù tôi không có cấp bậc gì hết, nhưng tôi rất là đau lòng. Tại sao họ đến quê hương mình và họ bỏ quê hương mình họ đi? Tôi không muốn nói nhiều, nhưng mà những người như chúng tôi hiểu. Tôi không muốn apply đi bên đó hết. Họ có cho tôi, hình như họ có cho tôi một cái offer, nhưng mà tôi nói tôi apply đi Canada, thì người Canada mới hỏi tại sao người Mỹ họ hình như họ có cho anh đi mà anh không đi. Tôi nói rằng tôi cảm thấy không có thoải mái lắm khi tôi đi Mỹ. Và như vậy tôi quyết định đi Canada. Thì Canada nói là ở đây rất là đông, nhưng mà anh không đi như vậy thì anh chờ cũng sẽ rất là lâu. Và nói tôi đã quyết định và tôi sẽ chờ. Và tôi được biết Canada là một đất nước rất là hiền hòa, có tự do và dân chủ. Nhất là hồi xưa còn trẻ, khi mình đi học thì mình cũng biết về Montreal, nhiều nhất là Montreal, Quebec. Nên tôi chọn tôi đi Canada. Và tôi rất là hài lòng khi tôi đã tới Canada và sống gần 42 năm qua. Lúc đó là ai quyết định là chú đi thành phố nào? Mình không có chọn lựa. Mình chỉ nói là mình muốn đi và họ cho mình đi thì mình đi thôi. Thành thử lúc đó là chú có biết cái gì về cái thành phố định cư của chú không? Không được biết trước là cái gì hết. Khi họ đưa tới thì mình mới biết là mình tới đâu. Và khi đã tới rồi, gần như mình cũng chưa hiểu nhiều về thành phố đó. Tức là họ sắp đặt mình ở đâu thì mình ở đó, vậy thôi. Chú bay tới đó, khi mà tới Canada chú đáp vô đâu? Đáp ở Vancouver. Rồi cùng trong ngày đó đổ máy bay về Regina. Xong rồi cảm tưởng đầu tiên của chú về Regina là gì? Chỗ đầu tiên hả? Cảm tưởng đầu tiên là chú nhận xét cái gì về cái thành phố? Cái cảm tưởng hả? Cái cảm tưởng yên lặng, hiền hòa. Người dân họ cũng rất là friendly, rất là gần gũi. Lúc đó có ai bảo lãnh chú không? Government bảo lãnh. Chú vẫn còn nhớ, hình như cô đó là Helen hay sao đó. Cổ tới cổ đón, cổ đi với ông Ken Musso. Cái ông với lại vợ của ông là bà Vơ và De Rossier, chú nghĩ vậy. Và một người ở trong nhà thờ. Khi họ tới họ đón chú thì chỉ có một mình chú đi có một mình mà tại vì bên Phi bay qua đó, người bạn khi mà chú bên Phi chú chỉ có một cái quần mà chú cột sợi dây chú thắt lại đó và một cái áo thôi. Nhưng mà trước khi ngày hôm sau chú đi phi trường á, là cái hình mà chú cho đó là người bạn, người thì cho cái áo vest, người thì cho cái sơ mi, người thì cho cái cà vạt, họ thắt họ đeo lên cho chú. Bởi vậy khi mà chú đi ra nó giống như là chú đi du học vậy. Khi mà chú tới Regina thì ông Ken Musso, chú nghĩ vậy, ông làm ở Regina Manpower, ông mới, vợ của ông là bà De Rossier, người teacher dạy học chú. Thì sau 2-3 ngày thì có TV của Canada phỏng vấn chú, thì chú mới nói rằng tôi cảm ơn người Canada, và cô Helen, chú nghĩ là cô Helen đã giúp chúng tôi trong những ngày đầu tiên. Chú nói vài câu và chúng tôi sẽ cố gắng tìm việc làm ngay để cho khỏi phải làm bận rộn thêm đối với những người dân và chính phủ Canada. Tôi thay mặt cảm ơn. Và khi đó thì chú mới tới có 3 ngày là chú đã được đi với lại Manpower đi đón những người Việt mới tới, mà họ lại cho chú bộ đồ vest và cái cà vạt. Chú đi đón những người phi trường mới tới á, thì mấy người mà mới tới, chú tới trước có 3 ngày mà người ta cứ nghĩ là chú là dân du học. Đấy. Rồi người ta cứ chiều nào cũng vậy, xúm lại là nấu ăn,
rồi rủ nhau lại 2-3 gia đình này, kêu cuối ngày ăn, cuối tuần nghĩa là ngồi lại ăn rồi nói chuyện với nhau, chứ không thôi nó buồn lắm. Về nhà là ai ở nhà nấy, mà một thành phố như vậy chỉ có mới 3-4 gia đình này. Sau đó chú giúp người ta đi làm healthcare, chú giúp người ta đi làm social này kia thì rất là thân tình. Mà chú chưa biết gì hết, chú cũng mới chân ở chân ra. Chú chỉ dẫn người ta tới chỗ đó rồi người ta đưa cho chú cái form biểu điền tên họ, vậy thôi, rồi người ta làm social insurance number với lại healthcare cho đồng bào, và tử họ rất là happy. Khi cái ai có bệnh thì chú đi thông dịch, mặc dù là chú chỉ nói được một vài chữ mà đôi khi chú cầm theo quyển sách dictionary này. Yeah. Chú vừa thông dịch, chú vừa tra từ điển. Thì nếu có chú về chú tra, mà chỉ một vài lần là nó quen thôi. Và cái đó là người ta đó là công việc mà trả tiền hả? Đó là Không. chú ăn lương hết? Không, chú giúp gia đình thôi. Chú chưa đi làm, lúc đó chú còn đi học Anh văn đâu khoảng 1 tháng ở dưới á. Rồi sau đó chú được làm thợ máy dưới đó luôn. Chú làm thợ máy 2-3 tháng rồi chú mới Ai giúp chú đi kiếm việc? Cũng cái ông đó. Manpower. Ông Ken Musso, chú nghĩ làm ở trong. Xong rồi chú làm thợ máy gì vậy chứ? Chú làm thợ máy xe. Xe hơi. Xe hơi, chú làm đâu khoảng 2 tháng hay sao đó. Rồi sau đó có mấy người bạn họ nói rằng anh lên đây đi, việc làm nó nhiều, nhưng mà số anh em mà hồi xưa mà ở bên trại tị nạn đó, họ cũng ở đó. Ở đâu? Ở Edmonton. Thành thử là chú quyết định chú ra chú mua vé xe bus, chú đi lên Edmonton. Chú ở vào năm hình như tháng 8 tháng 9 năm 79. Thành thử chú ở thành phố Regina được bao nhiêu, được bao lâu? Chú nghĩ 2 tháng, 2-3 tháng gì đó. Tại vì lúc đó chú có việc làm. Yeah. Nhưng mà tại vì sao mà chú lại muốn đi kiếm bỏ việc đi Edmonton? Cái việc làm lúc đó hình như nó cũng bớt, bởi vì cái khả năng Anh văn của chú lúc đó mà họ ở ngoài kia nó có mấy parking, người ta nói là ok, mày có 2 cái section bên trong để mày sửa, và 3 chiếc xe bên ngoài đó là của mày, 5, 7, 6, 7 vậy đó. Mày ra mày lấy cái xe đó, mày đem vô, mà ra mà xe mà nó không nổ máy thì phải câu hoặc làm sao cho nó nổ mới đem vô. Mà chú nhớ cái giai đoạn đầu tiên mà chú nằm xuống ở dưới đó, chú sửa cái thắng xe đó mà tuyết ở trên cái cover đó, thì khi mà chú không có đồ nghề, phải có tiền thì mới mua cái thùng đồ nghề mà nó có gun, có air rồi này kia. Nhưng mà người ta cũng nói là ở cái thắng thì làm 45 phút, nhưng mà chú làm không 45 phút không được, bởi vì chú chỉ có cái thùng đồ nghề chỉ có 100-200 thôi, thì chú phải mở bằng tay. Rồi nhất là khi mình sửa xe thì tuyết nó đổ xuống dưới mặt mình ấy này kia nó cổ này kia nó lạnh quá. Thì đó cái khi thì sau đó thì cái ông kia, ông có nói với ông chủ, ông người Pháp, ông rất là nice. Ông nói thôi thì mày muốn đi Edmonton thì mày đi. Thế thì chú quyết định chú đi. Chú nói mày nếu mà làm thì ở đây làm, nhưng mà nếu đi thì đi. Thì chú nói thôi tao quyết định tao đi, bởi vì Anh văn của tao nó không có đủ để mà làm thợ máy bây giờ, bởi vì tao đọc những cái gì mà vấn đề technical trong này nó không có very good understanding. Xong rồi khi mà chú tới Edmonton thì sao chú kiếm chỗ ăn như thế nào? Có mấy người bạn hồi trước ở trại tị nạn đó, chú ở tạm nhà của họ. Chú nghĩ là 5 người ở vô một cái phòng ngủ, chú ngủ một phòng khách. Thì lúc đó cộng đồng Edmonton vào khoảng năm 78 thì nói chừng khoảng chưa có ai tổ chức Tết lần nào hết. Chú là người tổ chức Tết đầu tiên với những người trong hội ở đó. Chú là người vẽ cái tranh về cây mai rồi này kia, hoặc là Tết Trung Thu rồi chú vẽ cái hình mặt trăng rồi này kia đó. Chú là người làm cái đó. Tổ chức Tết nhiều lắm, chừng khoảng 7-80 người thì anh em cũng rất là vui, cũng rất là gần gũi. Thì sau khi đó thì chú ở chung ở đó, rồi chú được người bạn họ làm trong cái hãng cũ đó, họ nói anh muốn đi làm làm cho cái hãng Weatherford Oil Company, thì chú làm cho cái hãng đó được mấy năm. Công việc của chú lúc đó là gì?
nó có một cái hệ thống mà người ta cleaning cái pipe của cái hãng nhậu. Thì chú làm mấy cái scratch, chú đo cái độ tròn, rồi chú làm những cái khung này kia thì để cho nó thả xuống dưới đó để nó cleaning cái pipe. Nếu vậy thì là cái đó không có cần training hay là chú có cần phải học huấn luyện nghề trước Học không? trên chú chỉ có vài ngày. Lúc đó tiếng Anh chú có vẫn đi học tiếp không ạ? Ban ngày thì đi làm cái đó, nhưng mà ban đêm chú vô trường NATE. Chú học về commercial science writing, bởi vì chú về art chú rất là thích. Thì chú làm cái đó cũng được 2-3 năm gì đó. Rồi ban đêm phần thì đi học văn văn, phần đi học về mà ở trên NATE. Rồi chú làm ở đó cho tới khi nào thì là chú đổi nghề? Tới năm hình như tháng 3, tháng 4 gì đó, khi mà ôi cái giai đoạn nó ôi nó xuống mà rất là bad, rồi thành thử là người ta cho chú nghỉ. Rồi chú về chú nghỉ thời gian, rồi chú là được Alberta Manpower nó gọi chú lên để nó cho chú một cái việc tạm thời đi phỏng vấn những người tị nạn của tỉnh Alberta. Bởi vì cái trong đó là very stressful, những cái thanh niên á, nghe nói là có chiều hướng họ muốn, đôi khi họ muốn không muốn sống này, bởi vì họ very cô đơn, rất là cô đơn, lonely á. Rồi chú đi vào hết tỉnh Alberta gần như là cả 1-2 tháng vậy đó, để phỏng vấn những người tị nạn mới tới. Chú đi lên cả Grand Cache luôn á, của Alberta ở trên Houston đi lên đó, để phỏng vấn người ta. Nhiều người gặp chú cũng khóc, thấy tội lắm. Hỏi chú là chú ở đâu và về ở đâu thì sống được nó gần với người Việt của mình, bởi vì không biết mua nước mắm ở đâu, không biết mua gạo ở đâu hết, chỉ ăn bánh mì với này kia nọ. Thì chú đi cũng nhiều lắm. Phỏng vấn những người tị nạn mới tới, có hỏi là có bao giờ anh chị có ý định tự tử không, lý do tại sao. Thì ở trong đó nó 100 câu hỏi nhé. Thì chú lái cái xe nhỏ nhỏ của chú đi, thì cứ một cây số người ta trả 20 cent hay sao đó. Chú phỏng vấn được mấy trăm gia đình. Mà lúc đó là khi đó không phải là nghề nghiệp của chú, hay là chú không có huấn luyện gì trong cái ngành đó hết, mà sao mà họ biết tới chú? Không có, tại vì chú làm cho hội người Việt, rồi chú liên hệ, chú làm công việc này công việc kia đủ thứ hết. Thì có một số anh chị em họ quen á, họ mới biết là nói anh làm việc này được á, bây giờ anh đang nghỉ thì thôi, thì trong một vài tháng đó anh cũng kiếm tiền anh sống được. Thì chú ok, chú chấp nhận. Làm cái việc đó khó không chứ? Nó về vấn đề mà giao thiệp, socialize, thì mình cũng rất là open, tới rồi chào hỏi, bắt tay, rồi anh chị sống làm sao, rồi có nghĩ làm sao này kia. Thì có một vài chỗ cũng vui lắm. Chú tới rồi họ nói rằng thôi anh để đó thư ký tờ giấy cho anh em mình đi ngồi xuống đây, anh uống với tôi một chai rồi nói chuyện. Cái đồ người gì người họ khác, tôi nói không, nhưng mà tôi phải làm mấy công việc tôi cái đã, rồi sau đó anh em muốn mời tôi chai bia thì tôi ngồi tôi chơi với mấy anh em. Họ khác rồi hỏi về với đó có nước mắm không, có gạo không, thế này thế kia, cũng tội lắm. Thì mình cũng cho người ta thành phố này có thể sống được, mặc dù mình chưa biết là bao nhiêu trời, lúc đó mới có một năm mấy, chưa tới 1 năm mà. Thành thử là chú làm công việc đó cũng mấy tháng. Có nhiều người lên mấy cái vùng hẻo lánh đúng không hả lúc đó? Sao không? Có nhiều người mà họ định cư ở mấy cái vùng hẻo lánh lắm hả? Giống như Grand Cache của Alberta đó, North của Alberta là nó Houston đi lên đó, mà họ ở trên mấy cái mỏ than á, trên đó họ làm than ở trên đó, vài ba gia đình mà. Sau này thì họ là người Công giáo, rồi họ được chú nói chuyện là vậy đó, rồi họ liên hệ với mấy người mà chú quen ở dưới Edmonton, rồi họ về Edmonton họ ở. Sau này có gặp lại họ cũng họ rất là thành công. Bên cạnh đó thì trong những ngày đó thì chú làm ở hội người Việt, thì chú tổ chức về rồi coi về thanh niên đá banh, rồi để cho họ có cái giải trí. Chú coi về thanh niên ở trong cái Edmonton Việt Association đó.
rồi chú đi xin việc làm. Chú ngồi đó rồi chú gọi tới mấy cái công ty mà họ nói là họ muốn nhận người Việt, họ biết người Việt mình làm việc rất là siêng năng, họ muốn nhận người Việt thì chú dẫn mấy người đó tới để mà chú chỉ là translate một vài cái, ok họ biểu làm cái này làm cái này dũa cái này mài cái kia, hay là làm cửa sổ. Thì vài anh em sau này họ vẫn nhớ đám cưới của họ. Có một vài lần mà chú nghĩ một buổi thứ bảy chú đi 4-5 cái đám cưới mà nói là anh đem quà tới là tôi không nhận. Cái tình của anh đối với tôi đủ rồi. Mặc dù chú lúc đó cũng làm chỉ vừa đủ sống thôi, nhưng mà chú lại thấy đồng bào của mình tội quá. Chú thông dịch cho họ, chú lấy họ. Nhiều người sau này mà làm lớn lắm á, manager nguyên một cái hãng ấy rồi kia, cứ lâu về gặp. Có mỗi lần chú về lại Minh Tinh là có nhiều người, chú mới vừa ngồi xuống ở trong cái hội cựu nhân mà có họ đem cho chú những cái bia. Tôi nhớ anh ngày xưa, hồi xưa đám cưới mà anh không tới là tôi giận anh, tôi không bao giờ nghĩa là nhìn mặt anh nữa đó. Chú ở đám cưới này một buổi tối mà ông này tới nói anh phải qua tôi, còn không là tôi không thèm nói chuyện với anh nữa. Rồi chú qua đám cưới kia nửa tiếng thì ông kia là tới chở anh phải qua tôi, vui lắm. Chú nhớ những ngày đó là những ngày thật sự cái tình đồng bào đó, nó thấm lắm, thương yêu nhau dễ sợ lắm. Chú nói mà chú cũng nghĩ lại cái lúc đó cảm thấy cũng rưng rưng á. Tại ai cũng trong hoàn cảnh chung với nhau. Cảm thấy mình không bao giờ có thể trở về được quê hương này. Bởi vì lúc đó không ai dám trở về hết, mà trở về là chết. Đó, thành thử là mình nghĩ thôi thì hết rồi, mình phải chấp nhận cuộc sống ở đây. Cũng có một vài anh em họ uống thuốc rồi này kia nữa. Bởi vì đi là toàn là đàn ông không à, đâu có con gái đi đâu. 20 người mới có một người con gái. Yeah. Uống thuốc là sao? Họ muốn tự tử. Dạ, tự tử. Mà trong cái thời gian đó mà chú đi giúp mấy người mà mới tới đi kiếm việc, rồi chị cho họ là mài cái này với lại làm việc mấy cái chỗ mà làm cửa sổ này kia, là lúc đó là chú không có việc, chính chú là lúc đó. Chính chú làm cho hãng dầu đó. Chú làm cho oil company, Weatherford Oil Company. Cái đó trước khi chú bị dạ, thứ bảy chủ nhật rồi trong những ngày mà chú nghỉ thì chú giúp ai có cần cái gì thì nói là gửi tới hội người Việt là chỗ này cần việc này, chỗ này cần việc này, tính đồng bào mình giúp nhau. Mà lúc đó là mấy hãng xưởng nó kiếm người, nó gọi tới hội người Việt, kiếm người Việt. Họ nói là họ muốn kiếm người Việt bởi vì người Việt làm việc rất là siêng năng, very hard worker, workaholic. Nhưng chú nhìn lại là chú phải trải qua bao nhiêu năm thì là chú mới cảm thấy như là mình ổn định? Riêng chú thì chừng cỡ 3 năm sau, nhất là cái vấn đề đi vượt biên gần như là một nightmare đấy. Có những ban đêm chú nằm chú ngủ mà những cái giấc mơ nó làm chú toát mồ hôi đầy người hết trơn á. Cứ thấy họ rượt, họ bắn, cứ thấy người này giết người kia ấy, rồi chết chóc những cái năm tháng đó nó xảy ra đó. Thành thử là thấy vẫn còn một cái giấc mộng kinh hoàng lắm. Thành thử là chú. Nhưng mà cái chuyến đi của chú nó cũng không có bị chuyến đi của chú thì chỉ có tắt máy thả trôi rồi vậy thôi. Chứ còn không có bị ai cướp bóc rồi gì hết. Bởi vì 12 người thanh niên không à. Mà giống như mà Thái Lan có cướp thì cũng không dám động tới đâu. Nhưng mà trong mấy cái cảnh mà chú không có chứng kiến, nhưng mà nó nằm ở trong trí não của chú ban đêm nó ra. Không, chỉ có lúc đi mình sợ, lúc mà rời Việt Nam á, cái lát của mình mà rời á, và ngày sau nữa đó, nó cứ kéo dài là mình cứ sợ là sẽ có nhiều người tới, mà chắc chắn nếu mà mình mà trở vô hoặc là bị họ bắt thì chắc chắn là mình sẽ không còn sống nữa được. Sau mấy năm này khi mà đã tới Edmonton chú vẫn còn cứ bị ám ảnh. 5-7 năm sau, đôi khi một vài tháng cũng vẫn có những cái giấc mơ nó rùng rợn lắm, thấy mình đi người ta bị bắt rồi bị bắn rồi này kia đó. Nếu mà chú nhìn lại đây, thì trong mấy cái năm đầu đó thì là nó có những cái trở ngại gì là to lớn nhất cho chú? Riêng chú thì không.
Nhưng mà chú cũng thấy rõ ràng đó là khi mà mới tới đó, là có một cái chuyện cũng vui lắm. Mấy người bạn họ tới đó, họ ở Panam Motel ở chỗ Kingsway á, thì chú và mấy người bạn chú đi, lúc đó chưa có tiền nhưng mà chú cũng mới tới trước có 3 tháng à. Chú mới lấy cái tiền lương của chú ra chú đi mua tem và sách biệt thư, chú đem vô Panam Motel chú hết những người bạn, hết những người mới tới. Nhưng mà khi chú vô Panam Motel á, chú lại gặp những người bạn ở cùng xóm với mình. Rồi cũng có những người xung quanh đó nữa, họ nói là em tới đây 3 ngày rồi mà em xuống dưới nhà hàng đó em không biết ăn cái gì hết, em cũng cứ chỉ cái đó thôi mà bữa nào cũng ăn bánh ngọt. Chỉ cái gì đó 3 ngày rồi em cứ ăn bánh ngọt không. Cái rồi tôi nói thì thích cái gì cứ chỉ người ta thì người ta đem ra nó, rồi cô Minh họ tính mà. Rồi có mấy người bạn của chú bây giờ vẫn còn ở Minh Tân họ rất là thành công, gia đình toàn bộ nghĩa là very successful. Họ vẫn còn nhớ khi mà chú gõ cửa chú vô đó, chú đi với ông bác sĩ Lăng với lại cô Mai và một vài người bạn đem tem đem biệt thư rồi tới, tự động đi chứ không có ai biểu hết. Thì khi mà vô đó rồi thì nó có một vài người Đà Nẵng với chú nè, chú cũng có biết, cô nghe cô gì đó, mà ông chồng sau này là cái chủ hãng cửa sổ cũng lớn nhất của anh Minh Tân đó. Thì gõ cửa vô cái người bạn chú mà học cùng Hồ Chiểu Học ấy vô mình, ô tới rồi mà ô ông ở đây hả, tôi tưởng ông đi Mỹ. Mà cuối cùng rồi ôm nhau khóc, rồi đưa tem đưa biệt thư, rồi chú dẫn mấy người đó ra ở ngoài để đi thuê apartment cho họ. Rồi chính phủ trả tiền mấy tháng đầu tiên, nhưng mà anh em nó đi làm liền à. Một trong những người anh em đó bây giờ cũng nghĩa là ADCO Vice President rồi, cũng lớn lắm á. Cho có cái câu hỏi, cho muốn hỏi chú là cái gì nó giúp chú vượt qua những cái trở ngại đó? Chắc là cháu nghe là nó giống như là cái sự giúp đỡ, sự hợp tác. Trở ngại của riêng chú hả? Dạ. Chú nghĩ là chú quá bận rộn đi, bởi vì công việc của Edmonton Việt Association rồi xin việc làm, rồi tổ chức đi đá banh, rồi tổ chức đi cắm trại rồi này kia, nó làm chú bận rộn. Và cái điều mà chú thấy người Việt mà mới tới mà họ trở ngại lúc đó nhiều nhất á, là vấn đề khi ra ở rồi thì không biết làm sao mà trả cái bill điện thoại, không biết làm sao mà trả cái bill gas, mà trả ở đâu, trả như thế nào. Thành thử ngay cả chú giai đoạn đầu cứ để yên đó thôi, cái đâu có biết cái nào mà trả, đâu có bỏ vô account để trả được đâu. Lúc đó là cầm cái bill tới để mà pay mà thành thử là cái đó là cái mà thấy mọi người bị trở ngại nhiều lắm á. Nhưng mà hình như cô và Minh Học cũng have cái vấn đề đó rất là very clear nhé. Thì chú nghĩ vấn đề đó, rồi vấn đề mà đi mua đồ ăn thế này thế kia thế nọ, nó có vẻ đồ ăn nó gần với mình hơn thì nó hơi khó, nhưng mà sau đó thì họ quen dần đi. Mua ở đâu rồi vậy. Giờ chú nhìn lại thì chú cảm thấy cái là chú cảm tưởng chú suy nghĩ gì về cái cuộc sống của chú bây giờ? Chú rất là happy, chú rất là vui, và cái quyết định của chú là quyết định đúng. Bởi vì nếu chú ở lại bên kia không biết là bây giờ nó sẽ như thế nào. Chú rất là cảm ơn chính phủ, chính phủ Canada, họ làm việc rất là sòng phẳng, rất là nghĩa là trong sáng. Chú bây giờ chú có vợ có con? Có vợ. Chú lấy vợ năm nào chú? Lấy vợ là trên năm 85 ở trên Edmonton. Xong rồi chú có cơ hội để mà bảo lãnh người gia đình qua bên đây không? Ba mẹ chú thì lớn tuổi quá không muốn đi. Mấy ông anh bà chị thì lúc đó nó cũng nhiều chuyện lắm mà. Chú hình như chú lúc đó chú chỉ nghĩ là làm cái gì cho cộng đồng ở đây để xây dựng cái cộng đồng tốt đẹp hơn. Và gia đình bên đó thì chú luôn luôn gửi về, chú giúp đỡ họ. Bởi vì chú nghĩ nếu mà chú bỏ lệnh họ qua đây thì cũng có thể là nó lâu dài, nó có những cái phiền toái để xảy ra, và chú không làm được những cái điều mà chú muốn cho riêng cá nhân chú. Chú có bây giờ mà con chú lớn rồi thì là chú có thường thuật lại những cái kinh nghiệm của chú, những cái hành trình của chú cho con cháu biết không? Có.
đứa con gái của chú Thượng Vina thấy con cũng biết nhá, nó cũng ra y rồi đấy, rồi nó sau 2 tuần ra y rồi nó nói ba con không muốn làm bác sĩ. Thì chú nó rất là ngạc nhiên, nhưng mà người ta nói là có một ngày người bạn người nói là con ông nó đang trả nợ cho ông đó, bởi vì cái last life của ông didn't do a very good person. Thì chú mới nói là thôi thì cái chuyện đó là chuyện của con, ba không có quyết định cho con, nhưng mà con của chú nó cũng làm việc trong cộng đồng Đức Vina, nó cũng đi dạy lớp 7, lớp 8 tiếng Việt, mặc dù nó sinh bên này, rồi nó ra y khoa xong rồi nó không muốn làm, nó thôi thì cái quyền đó là quyền của con. Bây giờ nó đang dạy high school. Hai đứa sau thì cũng vậy. Cái thằng nam con của chú thì nó là năm 2012 và 2013 nó đại diện Canada để mà nó đi thi worldwide về vấn đề computer của Microsoft. 2012 ở Las Vegas và 2013 ở New York. Nó represent Canada. 2013 thì nó đứng number 4 trong 87, hình như 78 hay 87 học, các em thấy nhớ gì đó. Trời, đúng vậy. Dạ, còn đứa út sau thì nó là teacher, high school teacher nào. Dạ. Khi mà chẳng hạn như là chú kể lại cái hành trình đi của chú, hay là cái kinh nghiệm của chú mà trải qua chiến tranh với lại cộng sản, với tị nạn và di dân đó, thì là chú nghĩ là họ thế hệ sau này học hỏi được cái gì? Theo chú thì thế hệ trẻ sau này, nói chung những thế hệ trẻ của quốc gia tị nạn toàn thế giới tới Canada, và nói riêng là Việt Nam, nên nói chuyện với ba mẹ mình, nói chuyện với người thân trong gia đình của mình. So, chú có thể nói một vài câu tiếng Anh ở đây được không? Dạ. So the next generation, all the family came from all the countries, Vietnam, Laos, Cambodia. You, the young generation, should sit down with your family and talk with your parents to find out what happening and what going on, why they have to leave, why they have left the country. So that if you can do that, that means you understand more about your parents, you understand more about your community, and you will be volunteer to come to the community and help the community to solve the problem. The problem in the community, you see any of them, part of your responsibility. If you don't do that, you should proud where you came from, where your parents come from. Come to the community and help the community to stand up and do whatever you have to do for our community and for Canada, your future country right here. That, I hope my few words like that will help you to understand more our community, and you will be very close with your parents, and you will be happier in your future life. Thank you. Cảm ơn chú để mà chia sẻ cái câu chuyện của chú với tụi cháu. Chú có cái gì khác để mà để nói thêm không? Không có đâu. You happy whatever you have at you, and thank you for the team. Dạ, cảm ơn chú nhiều. Rồi, thank you.